Các bạn đang xem trên tay tôi đây là ốp đèn gầm hay còn gọi ốp đèn sương mù. Ốp đèn gầm, ốp đèn sương mù của dòng xe Mitsubishi Pajero. Pajero này là Pajero ngân hàng, Pajero V93. Đây là ốp đèn gầm. Thì ốp đèn này dùng cho cái loại đèn này thì đây là đèn gầm và đây có đèn, đèn led ban ngày, đèn xi nhan, đèn led ban ngày. Nó nằm ở đây của dòng xe Mitsubishi Pajero, Pajero model Pajero V93. Đấy, đây là ốp đèn gầm. Thì đèn gầm các bạn đã xem nằm đây và đây là cái phần mạ các bạn có thể soi gương được. Okay.